Quả bơ rất giàu chất dinh dưỡng, vitamin và chất chống oxy hóa, và nó rất tốt cho sức khỏe của cả gia đình. Hôm nay, kênh Mẹ Yêu Bé 24 giờ sẽ giới thiệu tới các bạn cách làm món sinh tố bơ cực kỳ sánh mịn, thơm ngon hơn cả ngoài hàng, sẽ khiến cho cả gia đình cực kỳ thích thú khi thưởng thức món sinh tố bơ hương vị mới lạ này nhé. Nguyên liệu chuẩn bị gồm có quả bơ chín từ 300 cho đến 400 g, đá viên, sữa chua từ 100 cho đến 200 g sữa chua, sữa tươi từ 180 đến 220 ml, sữa đặc khoảng tầm 20 g. Các bạn sẽ tiến hành tách từng phần bơ chín ra khỏi vỏ. Cách thông thường mình hay làm là mình sử dụng dao, sau đấy mình sẽ bổ đôi quả bơ, tiến hành bỏ hạt ở giữa đi, sau đấy thì mình sẽ xẻ thành các cái ô vuông nhỏ như thế này ở trên quả bơ, và mình sẽ sử dụng một cái thìa nhỏ để tiến hành cạo toàn bộ thịt bơ vào bát. Quả bơ chín này của mình rất là xanh, vàng và rất là thơm. Vỏ của quả bơ chín thì nó rất là dễ rách. Như đây bạn thấy mình sử dụng thìa để mình lấy thịt quả bơ ra thì cái vỏ nó cũng rách rất là nhiều đây. Nhưng mà như thế này thì bơ mới đạt được cái độ chín ngon để có thể tiến hành làm sinh tố. Ta sẽ tiến hành cho toàn bộ lượng bơ chín mà đã bỏ vỏ, bỏ hạt vào máy xay sinh tố. Thì với khoảng 300 đến 400 g quả bơ cả hạt và vỏ thì mình thu được khoảng tầm 250 g cho đến 300 g thịt bơ chín. Sau đấy thì mình sẽ sử dụng sữa chua. Thường cái sữa chua này thì mình sẽ sử dụng sữa chua hương vani hoặc là sữa chua trắng để cho vào xay sinh tố bơ, nó sẽ không bị mất cái hương vị của quả bơ. Nếu mà bạn sử dụng những sữa chua như sữa chua hoa quả hay là sữa chua dứa hay nha đam gì đấy thì khi bạn xay vào đây thì sẽ dẫn đến là nhiều khi là cái mùi vị ở trong hộp sữa chua thì nó sẽ làm át đi cái hương vị của quả bơ. Sau đó thì bạn sẽ tiến hành cho sữa đặc vào. Tùy thuộc vào bạn thích ăn ngọt nhiều hay ngọt ít mà bạn sẽ cho lượng sữa đặc này nhiều hay ít. Thì như nhà mình thì mình cho vào đây là khoảng 3 thìa sữa đặc. Sau đấy thì mình sẽ tiến hành mình sẽ cho sữa tươi. Ở đây thì mình sử dụng sữa tươi có đường, thì mình sẽ cho hết gói sữa tươi 220 ml này vào trong cối xay sinh tố. Sau đó bạn sẽ tiến hành cho đá viên vào trong hỗn hợp. Bạn sẽ tiến hành xay hỗn hợp các nguyên liệu đã cho vào trong máy xay sinh tố. Thời gian xay thì sẽ phụ thuộc vào độ khỏe của máy xay của các bạn. Như đối với máy xay sinh tố nhà mình thì mình thông thường là mình sẽ xay trong vòng khoảng tầm 3 phút là hỗn hợp bơ, sữa và đá của mình sẽ thấy là nó nhuyễn và nó tan hoàn toàn rồi, nó tạo thành một hỗn hợp sánh mịn rồi. Mình thấy sinh tố của mình nó khá là nhuyễn và mịn rồi thì mình sẽ tắt máy. Đây là hỗn hợp sinh tố của mình sau khi đã được xay xong. Hỗn hợp rất là sánh mịn. Mình sẽ rót ra các cái cốc để cho cả nhà cùng thưởng thức.
Cốc sinh tố bơ của mình có màu xanh cốm, rất bắt mắt, ngửi mùi rất là thơm. Đây là cốc sinh tố bơ của mình. Đây là cốc sinh tố bơ mình vừa xay xong, rất là thơm ngon. Thành phẩm của mình thì được 3 cốc sinh tố bơ đầy như thế này. Bạn xem thành phẩm của sinh tố bơ của mình rất là đặc sánh, ăn rất là thơm, mùi bơ và rất là mát.